Xin chào mọi người đã đến với chương trình Người Kết Nối. Hôm nay Lincoln rất là vui khi mà giới thiệu với mọi người một tình yêu rất là lãng mạn, rất là đẹp. Nhưng tình yêu đó lại liên quan đến Lincoln. Mọi người có thể tưởng tượng được tại làm sao một cái cuộc tình rất là đẹp mà liên quan đến người thứ ba hay không? Nếu muốn biết, theo bước Lincoln nha. Bonjour, excusez-moi. Je cherche quelqu'un du nom de David. Je ne sais pas si vous êtes du quartier ou si vous connaissez un peu les environs ou pas. Sorry, I don't speak French. Ah. Can you speak English? Nói tiếng Việt Nam được không? Mais je cherche quelqu'un qui s'appelle David, qui habite ici. C'est un ami. David. Oui. Je ne sais pas si. David. Ah, David. Someone speak in French. I don't understand. You don't understand? At all. I'm here. I take this. Bonjour. Bonjour. Moi c'est Lynn ou Lincoln. David. Enchanté. Je ne sais pas si vous êtes bien David, Ouais. la personne que je recherche pour l'émission Người Kết Nối. Oui, c'est moi. D'accord. So it's searching for me. Searching for you. Why? Yes, for the TV show. À. Yeah. So you found us. Dạ, xin chào chị. Thì Speak Vietnamese. em là Lincoln, thì hôm nay là em là cái người sẽ đưa mọi người đến với chương trình Người Kết Nối. Vậy hả, mà anh với chị là kết nối với nhau rồi, vợ chồng rồi cần kết nối nữa hả? Không, giờ là cái nước khán giả để biết là cái sự kết nối nó như thế nào. À, ok. Hôm nay là hai anh chị có đi đâu không hay là có làm một cái gì không cho em đi theo với? Hôm nay thì anh chị sẽ đi dạo trước. Bữa nay có kế hoạch đi về thăm gia đình ở Tây Ninh á. À, dạ, tốt quá. Dạ rồi. Dạ. Đi theo luôn hả? Nếu mà được thì cho em xin đi theo luôn được không Đi chị? chứ. Vui. Đó, thì bây giờ mọi người đã hiểu là cái việc liên quan đến Lincoln là cái gì rồi. Lincoln không phải là người thứ ba, mà thực ra là liên quan đến tiếng Pháp. Thực ra hồi nãy cảm giác nói tiếng Pháp rất là lâu rồi, cảm giác nó còn hơi ngược một chút. Nhưng mà thôi bây giờ sẽ cố gắng dịch cho mọi người hiểu là anh đó nói cái gì như thế nào, và bây giờ mình đi nha. Vi Vân, một diễn viên trẻ tuổi, tài năng. Cô từng tham gia diễn xuất tại nhiều sân khấu kịch lớn nhỏ và nhiều TVC quảng cáo khác nhau. Không chỉ chăm lo sự nghiệp, cô vừa kết hôn với một anh chàng điển trai quốc tịch Pháp tên David Guilban. David Guilban, hiện anh làm việc tại một công ty chuyên về kỹ xảo điện ảnh. Cùng tìm hiểu xem câu chuyện tình yêu và lý do mà David tiếp tục ở Việt Nam là gì. Vậy sao? Dạ. I'm making the breakfast and you Yeah. visit the Yeah. flat. Okay. Cái này là những cái hình như kỷ niệm á, mình đi đâu á, xong rồi mình in một vài tấm ra để mình nhìn mình nhớ. Bức hình này là lần đầu tiên hai người chụp chung với nhau luôn. Lần đầu tiên selfie với nhau luôn. Lần đầu tiên Là luôn. cái bức hình này. Dạ. Cái này là cũng ở Pháp nhưng mà ở trên cái train, Metro. cái tàu ở cái metro, đúng rồi. Còn cái này là kỷ niệm 1 năm quen nhau. Đó. Et puis il y a ça, là, le blé. Ouais. En fait, ça vient du village de ma mère. D'accord. Et c'est les gens du village qui lui ont offert. Ça porte bonheur pour les jeunes mariés. Thôi cái này y như là mình coi trong phim chứ thực sự là thời thực tế bây giờ hiện đại giờ ít người ta nào mà người ta nhiệt tình mà lại có một cái món quà nhỏ thôi mà lại ý nghĩa như vậy á. Cái gì Người rất trong hay. làng người ta làm xong người ta chúc phúc cho mình, ta gửi lại cho mình về tới Việt Nam luôn. Thiết kế ảnh cũng thích kiểu nước ngoài vậy đó. Ảnh thích có cái quầy Có bar quầy nè. bar để mà ăn. Đúng rồi, mi rượu này nọ đó. Với lại có cái bếp gần như vậy là theo cái em ở Pháp biết Dạ đúng đúng không? rồi, thấy giống y chang luôn. Y chang luôn. Đến với đất nước hình chữ S vào tháng 1 năm 2015, với David, anh đã thực sự thích nghi con người và môi trường ở đây chưa? Quel était ton job avant en France? Ouais. Tu as commencé avec quelles études et puis maintenant tu fais quel travail? Alors en fait, moi j'ai commencé il y a un moment maintenant, il y a quinzaine d'années. J'ai fait une école de cinéma à Paris. D'accord. Ensuite, je me suis mis à travailler pendant un peu plus d'une dizaine d'années. Et un jour, j'ai celui qui est devenu mon associé ici qui m'a appelé en me disant qu'il voulait venir au Vietnam ouvrir une boîte. D'accord. Et il m'a demandé si je connaissais quelqu'un. Et je lui ai dit, moi je suis là. Je suis prêt. Voilà. Et je suis venu. Je connaissais pas le Vietnam. Je j'avais jamais vraiment pensé au Vietnam en fait. Et puis je suis venu. Je l'ai accompagné. On a ouvert une société de post-production. Ok, d'accord. Et voilà. Ok. On a sorti plus récemment, on a sorti 2 films cet été. C'était Doi Moi. Đôi mươi. Voilà. Luc Vingtienne. Luc À, Vingtienne. Lục Văn Tiên. So, you understand? You don't talk about me.
Ah, et oui, plus important encore, on a sorti, on a aidé la troupe de Van, Tia Alia, à faire Tam Cam, qui est là-bas. Tấm cám chuyện Quỳnh Lập kể. Wow. Et à côté, c'est moi. Tấm cám là chị là con tấm đó. Vì hiện tại đang có một cái món Pháp, một cái món là crepe Lincoln rất là lâu rồi mới được ăn trở lại. Thì để hỏi anh ấy về những cái món ăn Việt Nam thử. Est-ce que je peux te poser des questions sur la nourriture vietnamienne? Oui. Alors c'est un grand sujet. Ouais. Est-ce que tu connais par exemple les, comment on appelle ça, lẩu mắm? Ça, c'est les bouillons mais avec mắm, c'est le poisson mais un peu avec de l'odeur. Ouais, la sauce un peu forte là. Voilà, c'est ça. Ouais. Est-ce que tu arrives à... C'était hyper drôle parce que pour le mariage, j'ai ma famille qui est venue ici et on a été à Phuquoc quelques jours et tout le monde voulait absolument visiter une fabrique d'huile de poisson, de sauce de poisson. Et en fait, à un moment donné, on avait les vitres ouvertes du bus et on est passé pas très loin. Et tout le monde a changé d'avis. Tout le monde a changé d'avis, plus personne n'a voulu voir ça. D'accord. Mais en fait, en arrivant, ça a été un peu compliqué parce qu'il faut quand même s'habituer à des choses, à une vie qui est quand même très différente, une culture assez différente. Absolument. Et déjà, la nourriture, la façon de manger. Le goût il est différent. Le goût est différent, même la manière. C'est-à-dire qu'on mange près du sol. Oui, c'est ça. Et pour quelqu'un comme moi qui n'est pas du tout souple, grand c'est et compliqué. On est comme ça. En plus, on a des baguettes, on n'a pas l'habitude, alors ça part partout. Ça, déjà, c'est difficile. Donc, Đợt đó đi qua Pháp xong rồi cái nhớ món ăn Việt Nam mới nhớ kinh khủng luôn. Tại vì bên đó ăn món Pháp mà đâu có món Việt Nam đâu. Nhưng mà phải có cơm mà phải không chị? Có cơm mà. Cơm nhưng mà không phải cơm. Người ta nấu kiểu gì á. Xong cái trời ơi, nhớ quá. Xong rồi cái lúc mà đi máy bay về trên máy bay đường về Việt Nam á, ăn 2 cái hộp mì liên tục mà cảm giác chưa giờ ngon thế đúng không? Muốn qua bệnh sống không biết sao. Bên Pháp mà về á, mình thử những cái văn hóa của Việt Nam mình á, là người ta như là lần đầu á, rất là hào hứng thử, nhưng mà thử vô thì có cái được có cái không. Nhưng mà đặc biệt nha, món Việt Nam là gia đình Pháp rất là thích. Anh đã biết cũng vậy, rất là thích ăn món Việt Nam. Ouais, mais je mange pas d'œufs en fait. D'accord. Donc je pose même pas la question. Les omelettes, tout ça, y a pas de problème. Mais après des œufs au plat, j'en mange pas. Donc je me suis même pas posé la question. D'accord. Est-ce que tu as essayé ou pas? Non. Comme je mange pas d'œufs, j'ai même pas cherché en fait. Ça m'a les pas autres s'entendent déjà avec les poussins. Non, pas trop. D'accord. Pas trop. Mais j'ai voulu faire essayer ça à des gens. Non, ça, les Français, ça passe pas trop. Hein, Moi non plus. Quand on voit le truc, kể cả Lincoln nó ăn hồ vịt lộn nó cũng là một cái rất là đặc biệt, tại vì mình thấy được cái con chim ở trong, còn thấy lông lá này nọ, cho nên rất là hơi dè chừng một chút. Il y a beaucoup de demandes, donc c'est très prenant. Dès qu'elle est enceinte, en fait, j'ai décidé d'arrêter pour qu'on ait un peu de temps ensemble et pour s'occuper aussi du bébé et tout ça. Cái này là hình cưới, album của hai vợ chồng chụp hình cưới. Mà thấy có để lên một cái website luôn đúng không? Có một cái website có về câu chuyện của hai người nữa. Alors en fait, la première fois on s'est rencontrés, elle m'a pas vu. D'accord. Il y a que toi qui l'a vu. En fait, elle faisait une pub. Ouais. Et moi, c'était mon premier film ici, au Vietnam. Em nghĩ coi đó là cái dịp mà cái quảng cáo á, quay cái quảng cáo, ảnh làm một cái quảng cáo mà chị là diễn viên chính. Thì thường người ta nhìn chị thôi chứ chị đâu có nhìn người ta. Em, dậy đi. Xem kìa, có chuyện gì lạ lắm. Ngoài kia có tuyết kìa. Xem đi. Thì em sẽ cho anh. Anh, cái này anh làm hả? Anh làm với ai? Bye bye. Peut-être 8-9 mois plus tard, je vois une invitation sur Facebook de Van. Moi je la reconnais parce que j'ai passé peut-être 3 semaines tous les jours à regarder les images quoi. Et puis au bout d'un moment j'accepte, je fais bon j'accepte quoi. Người này làm bên nhà sản xuất, mình lại là làm bên công ty này nọ đó, thì mình nghĩ là mình có mối quan hệ thì mình cứ ấy thì cơ hội làm việc thì sao? Đó, thì mình mới add ảnh. Thôi xong tự nhiên cái thì anh ấy mới nói lúc đó là tự nhiên cái mình bị mang cái danh mà dạng như là cọc đi tìm trộm. Et donc après votre premier rendez-vous ça s'est passé comment? Et son anniversaire est arrivé. Et là je me suis dit bon on y va, on verra bien, au pire je me ferai charrier quoi, c'est tout. Anh gửi một cái tin nhắn dài vậy nè, mà anh ghi là 2 rồi anh nói là
có thể là em không có biết anh, nhưng mà chúng ta đã từng làm việc trong cái job đó và này nọ, nhưng mà bây giờ đã qua sinh nhật rồi, nhưng mà anh vẫn muốn chúc là mừng sinh nhật, và viết dài lắm. Mình biết tìm thấy là người này là một người rất là tử tế và là có suy nghĩ khi mà đặt cái tâm của mình vào khi mà mình gửi một cái tin nhắn á. Cái cảm giác của mình lúc đó là mình đã có thiện cảm từ lúc trước rồi, bây giờ lại gửi cái tin nhắn lại thiện cảm lần nữa, cái lại double, thành ra mình nhấn trả lời luôn. Vậy là lần đầu tiên gặp nhau hẹn. Và chị đã đi rất sớm đúng không? Chị đã đến rất sớm. Chị đi trễ thiệt, nhưng mà tại chị cũng có lý do chứ bộ. Mà chị đi trễ bao nhiêu lâu? Thì anh nói sao thì nghe vậy chứ chị cũng đâu có nhớ đâu. Anh nói chị đi trễ 1 tiếng 17 phút thì chị biết vậy. Anh cũng kiên nhẫn dữ lắm, phải ngồi chờ. Mà từ dừng gặp lần đầu tiên mà thường mà đi trễ tới cỡ đó là người ta sẽ không chờ đâu. Tại đâu có biết nhau đâu. Hai đất nước khác nhau mà về văn hóa. Cho nên trong đầu chị đã thoáng cái suy nghĩ là thôi chắc là mình chỉ quen người này cho vui thôi, chứ không có phải là đi xa, đi không có nghĩ là xa hay là chồng tương lai hay cái gì đó. Thôi mình lo sự nghiệp đi, mình quen cho vui thôi. Thì mình phải nghĩ về cái vấn đề là cái trường hợp là mình phải xa người này, mình phải chia tay. Sao tự nhiên buồn quá, không hiểu tại sao hết, buồn quá, chị buồn luôn, tự nhiên khó chịu tới cái việc đó. Xong rồi cái nói chuyện với nhau, xong cái tự nhiên cái mình bất chấp tất cả luôn, tại vì người này đã cho mình niềm tin quá nhiều. Nhưng mà cái khó cái sự lựa chọn của ảnh. Nói về hai người thì để cái người mà gánh chịu phải 70-80% thì chắc phải nói về ảnh thôi. Ouais, mais je crois que c'est ça aussi qui fait que ça a marché, c'est que les difficultés des fois font que on se rapproche vachement plus et après. Lúc mà mới quen nhau á thì sao ta, không có nói được, không biết ảnh nói gì hết á. Ảnh là người Pháp á, khi mà ảnh nói tiếng Anh á thì mình có nhiều từ á mình không có nghe được, tại vì thích nhau rồi cho nên là cố gắng hết sức kiểu vậy đó. Cái gì không biết á là hỏi lại, cái gì không biết là hỏi lại. Nhưng mà bây giờ thì có nhiều thời gian thì vì không có bận rộn nữa, mình dành thời gian làm cho thời gian thai kỳ rồi là thời gian làm mẹ, thì có nhiều thời gian thì Vân muốn là học tiếng Pháp để có thể nói chuyện với gia đình, tại vì giờ mình không phải sống cho hai đứa nữa, còn mình còn gia đình nữa, thì mình phải học tiếng Pháp để mình có thể giao tiếp, mình quan tâm tới gia đình. Và anh cũng nói là anh cũng phải học tiếng Việt để có thể nói chuyện được với bố mẹ và không cần phải vợ dịch nữa. Mà chưa biết khi nào thôi, đợi chiều nay đi về nhà đi rồi anh nói đi rồi mới thấy vui. Giữ lời hứa trước đó của đôi vợ chồng son, Lincoln đã có dịp về Tây Ninh, quê vợ của David. Ba mẹ, cô chú, đây là bạn Lincoln. Thì cứ coi bạn nó như là một người bạn là con trong gia đình vậy á, bạn Lincoln. Dạ các cô chú. Lincoln thì bạn là người Pháp á, bạn là Việt kiều Pháp, thì bạn sống bên Pháp thì bạn về Việt Nam bạn làm việc thì bạn nói cả tiếng Pháp thì dễ lắm, bây giờ con không cần dịch nữa là các bạn này vẫn dịch cho David hết. Lincoln thì đây là gia đình của Vân, ở đây là anh em gia đình hết, thân lắm. Chắc là chút xíu nữa phải nhờ David nói thử coi cậu cô chú như thế nào, có nhớ tên đầy đủ mọi người hay không. Okay, so you now you. Naomi, okay. Yeah. No, you're standing. You repeat. I repeat. Yeah. But in Vietnamese. No. Speak in my family. Yes, no. Con mời. Con mời. Mọi người. Mình mời. Mọi người. I can do Ancom. Okay. Con món gia đình Ancom. Okay. Nói lẹ đi ông, nói lâu lại quên. Hả? Nè chị cho bữa đó vậy nè, bữa đó là uống rượu phải không? Uống rượu xong xỉn. Mà Huy thì nói tiếng thì ví dụ câu lạc bộ này là rành lắm, tên này nọ là thích lắm, mà tiếng Anh thì bập bẹ, dù nói chữ này chữ kia được thì vẫn giao tiếp với anh á. Xong rồi 1 ly vô nha, xong rồi Chelsea nha, 2 ly vô Manchester nha, là đó là vậy là xong rồi tới. Con với các cháu về thì gia đình cũng có chuẩn bị ăn. Wow. Dạ nhẹ thôi. Dạ. Cảm ơn cô chú. Chắc chắn mời các cháu bằng cùng với gia đình. Dạ. David Vân. Dạ cảm ơn cô chú nhiều. Tout ce qui est Bah, ils sont là dans le coin, je sais pas si on peut aller les voir, tu vois. Enfin, on peut y aller, mais. Lấy cái mâm kìa, mâm. C'est vraiment un truc qui m'a plu quand je suis venu. D'ailleurs, on en a récupéré. Toute ma famille a voulu en prendre.
En fait, comme dans ma famille, tout le monde travaille le fer Ouais. également. Donc c'est un truc qui vous a vraiment Ouais. Et connecté, puis en fait. c'est des choses de famille, si tu veux. Ils travaillent le métal. Ils ont. Ça, ils les vendent ou pas? Oui. Oui, ils vendent ça, ils en font toute la journée, si tu veux. Thế nên là gia đình cứ làm mâm cơm thôi thì toàn là gia đình cả đây, rất trân trọng mời gia đình mình nâng ly. Thật ra giống như hồi sáng mà anh David có chia sẻ đó thì với 2 năm, gần 3 năm ở Việt Nam rồi thì cái việc gấp đũa anh ấy cũng đã học được dần dần và bây giờ cũng gấp được. Est-ce que tu peux nous remontrer? Je sers tout le monde? Oui. Ok, non, c'est bon. Ok, un peu de poulet alors. Avec les os, c'est un peu plus compliqué, mais. Cái ngôn ngữ nó bất đồng, tức là khó nói lắm. Cho nên là em cứ hỏi David đây mấy chú ở đây, từ cái anh cúng đến cái tiếp xúc, đó là hỏi David có hài lòng không và cách đối xử là như thế nào. Ça revient à ce que je disais juste avant, c'est-à-dire que venir ici, ça fait du bien. Et dès le début, même si on a la barrière de la langue, il y a des choses qui sont comme ça partout sur Terre. C'est tu parles un petit peu de football, du coup tu peux te rapprocher, tu bois un petit coup avec les gens, ça rapproche et tout le monde est souriant, tout le monde m'accueille. Si on peut pas parler ensemble, on a toujours un petit geste, ça peut être juste ça ou quoi, donc on se sent bien accueilli. Như anh ấy nói là khi mà về đây anh ấy cảm thấy rất là thoải mái, bất động ngôn ngữ một chút. Nhưng cái việc đó không quan trọng, thì có khi mình chỉ cần làm một cái hành động thôi là mình có thể cảm nhận được mọi thứ. Về đây mọi người vui tươi là anh ấy rất là hài lòng. Comme ça. Comme ça. Exactement comme ça. Giống như lúc này không cần nói gì hết, chỉ cần bắt tay thôi là đủ hiểu rồi. Et là en fait tout était plein, c'était tout ça ici c'était plein. Ça partait de là-bas, de la maison là-bas, des briques rouges là-bas, au bord de la route et ça revenait jusque là-bas au fond, jusqu'après le voisin. Les arbres, d'accord. Jusqu'au voisin. C'était immense. C'est des mariages qu'on n'a pas en France. Quoi. On était 450 ou moins. Cái cảm giác này đó là cháu cũng rất ít gặp. Có nghĩa là cháu thì ở Sài Gòn nhiều, không bao giờ mà có sum họp được với một gia đình như vậy. Thì hôm nay về được một cái không khí vậy thì đúng là ấm áp luôn. Je voudrais les remercier parce que je sais que c'est elles qui ont fait tout le repas, qui ont tout organisé et que je leur dire qu'on est content d'être là et de pouvoir partager ce moment tous ensemble. Trước hết là anh David là muốn thật sự cảm ơn mọi người rất là nhiều vì cái bữa ăn này, tại vì biết là mọi người đã chuẩn bị rất là lâu và cũng phải rất là cầu kỳ và những cái món ăn mà anh David thích. Thì thật ra là anh ấy rất là vui và cảm thấy ấm áp khi mà có thể chia sẻ được cái khoảnh khắc này chung với mọi người. Có một cái rất ấn tượng đối với Lincoln, tại vì anh David là người Pháp, là cũng một người đồng hương đi, và khi về đây cảm nhận được cái tình cảm của hai người thì Lincoln không có những cái lời nói nào khác, cũng không có đủ từ ngữ để mà nói, nhưng mà thật ra cảm thấy rất là tuyệt vời khi mà hai người đã kết nối được với nhau. Thì ở đây có một sự đặc biệt là không phải chỉ hai người thôi, mình có thấy rõ ràng là bây giờ cả hai gia đình đều kết nối được với nhau, kết nối được hai đất nước là Pháp và Việt Nam. Nhưng rất quý thằng cháu rể của chú. Và cảm nhận khi mà gặp David, thằng David rất là thật thà, rất mến khách, gặp các chú mời các chú. Bác đâu đấy đàng hoàng, nhưng mà nó bất đồng ngôn ngữ, nhiều khi nói nó không được hiểu. Mình không được hiểu, nhưng mà mình cũng không hiểu nó nói. Đây là cái cầu nối giao lưu giữa Pháp và Việt Nam. Thế là họ đã có bữa họp mặt gia đình thật ấm áp, những cái ôm siết chặt tình cảm, cái bắt tay đơn giản mà đủ đầy và cả ánh mắt họ nhìn nhau nữa. Tất cả đã nói lên rằng họ đang hài lòng biết mấy.